Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô hướng dẫn các em học sinh lớp 9 giải bài tập của phần bài 19 phương trình bậc 2 một ẩn. Trước khi vào bài mới ngày hôm nay, các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Để giải phương trình bậc 2 một ẩn một cách thành thạo thì chúng ta cần phải nắm chắc cái công thức nghiệm giải phương trình bậc 2, công thức tổng quát và công thức thu gọn. Bây giờ chúng ta vào bài tập đầu tiên của phần này, đó là bài tập 6.8. Đưa các phương trình sau về dạng ax bình cộng bx cộng c bằng 0 và xác định các hệ số a, b, c của phương trình đó. Phần A là 3x bình cộng 2x trừ 1 bằng x bình trừ x. Phần B là 2x cộng 1 tất cả bình bằng x bình cộng 1. Chúng ta đi giải quyết bài toán này như sau. Phương trình 3x bình cộng 2x trừ 1 bằng x bình trừ x. Thì bước 1 chúng ta thực hiện chuyển vế hai số hạng ở vế phải sang vế trái. Thì ta được 3x bình cộng 2x trừ đi 1. Chuyển x bình sang thành trừ x bình. Chuyển trừ x sang thành cộng x bằng vế bên phải là 0. Ta thực hiện thu gọn vế trái. 3x bình trừ x bình còn 2x bình. 2x cộng 1x là cộng 3x trừ đi 1 bằng 0. Ta xác định các hệ số a, b, c. A là hệ số của x bình, như vậy a bằng 2. B là hệ số của x, vậy b bằng 3. C là hệ số tự do, c bằng âm 1. Ta sang phần B. Phương trình là 2x cộng 1 tất cả bình bằng x bình cộng 1. Bước 1 là chúng ta thực hiện khai triển cái hàng đẳng thức 2x cộng 1 tất cả bình. Nó bằng 2x tất cả bình cộng với 2 nhân 2x nhân 1 cộng 1 bình. Bằng vế phải là x bình cộng 1. 2x tất cả bình là 4x bình. 2 nhân 2x nhân 1 là 4x. Cộng 1 bình là cộng 1. Chuyển x bình ở vế phải sang thành trừ x bình. Chuyển 1 vế phải sang thành trừ 1 bằng 0. Chúng ta thực hiện thu gọn vế trái. 4x bình trừ x bình còn 3x bình. Cộng với 4x cộng 1 trừ 1 triệt tiêu. Vậy là bằng 3x bình cộng 4x bằng 0. Hệ số a bằng 3, hệ số b bằng 4 và hệ số c bằng 0. Chúng ta sang bài 6.9. Giải các phương trình sau. Câu A là 2x bình cộng 1/3x bằng 0 và câu B là 3x cộng 2 tất cả bình bằng 5. Phương trình 2x bình cộng 1/3x bằng 0 nó là phương trình bậc 2 khuyết C. Do đó chúng ta giải phương trình này bằng cách đưa về dạng phương trình tích. Ta lấy x làm nhân tử chung. Còn lại là 2x cộng 1/3. Tích của chúng bằng 0. Suy ra x bằng 0 hoặc 2x cộng 1/3 bằng 0. Tức là 2x bằng trừ 1/3. Ta thực hiện chuyển vế. Thực hiện chia cả hai vế cho 2, ta được x bằng trừ 1/3 chia cho 2 bằng trừ 1/3 nhân 1/2. X bằng trừ 1/6. Vậy phương trình có hai nghiệm, x1 bằng 0, x2 bằng trừ 1/6. Ta sang phần B. Phương trình 3x cộng 2 tất cả bình bằng 5. Vì 5 là cộng trừ căn 5 tất cả bình, do đó chúng ta chia hai trường hợp. 3x cộng 2 bằng căn 5 hoặc 3x cộng 2 bằng trừ căn 5. Chúng ta giải trường hợp thứ nhất. Như vậy 3x bằng căn 5 trừ đi 2. Ta thực hiện chia cả hai vế cho 3 thì ta được x bằng căn 5 trừ đi 2 tất cả trên 3. Trường hợp thứ hai. Ta thực hiện chuyển vế thì 3x bằng trừ căn 5 trừ đi 2. Thực hiện chia cả hai vế cho 3 thì ta được x bằng trừ căn 5 trừ đi 2 tất cả trên 3. Vậy phương trình có hai nghiệm. Nghiệm x1 bằng căn 5 trừ đi 2 tất cả trên 3 và x2 bằng trừ căn 5 trừ đi 2 tất cả trên 3. Ta sang bài 6.10. Không cần giải phương trình, hãy xác định các hệ số a, b, c, tính biệt thức delta và xác định số nghiệm của mỗi phương trình sau. Câu A là 11x bình cộng 13x trừ 1 bằng 0. Câu B là 9x bình cộng 42x cộng 49 bằng 0. Câu C là x bình trừ 2x cộng 3 bằng 0. Chúng ta đi giải quyết bài toán này như sau. Câu A là 11x bình cộng 13x trừ 1 bằng 0. Hệ số A là hệ số của x bình bằng 11. Hệ số B là hệ số của x bằng 13. Hệ số C là hệ số tự do bằng âm 1. Delta bằng b bình trừ 4ac bằng 13 bình trừ đi 4 nhân 11 nhân với trừ 1. 13 bình là 169. Trừ 4 nhân 11 nhân với trừ 1 thì bằng cộng 44. Kết quả bằng 213. Vì delta bằng 213 lớn hơn 0 nên phương trình có hai nghiệm phân biệt. Ta sang phần B là phương trình 9x bình cộng 42x cộng 49 bằng 0.
Hệ số A bằng 9, hệ số B bằng 42 và hệ số C bằng 49. Delta bằng B bình trừ 4AC bằng 42 bình trừ 4 nhân 9 nhân 49 bằng 1764 trừ 1764 bằng 0. Vì delta bằng 0 nên phương trình có nghiệm kép. Ta sang phần C, phương trình x bình trừ 2x cộng 3 bằng 0. Có hệ số A là hệ số của x bình bằng 1, hệ số B là hệ số của x bằng trừ 2 và hệ số C là hệ số tự do bằng 3. Ta tính delta. Công thức là B bình trừ 4AC. Thay số vào là trừ 2 tất cả bình phương, trừ đi 4 nhân với 1 nhân với 3. Trừ 2 bình là 4, trừ đi 4 nhân 3 là 12. 4 trừ 12 thì là âm 8. Vì delta bằng âm 8 nhỏ hơn 0 nên phương trình vô nghiệm. Tiếp theo ta sang bài 6.11. Dùng công thức nghiệm của phương trình bậc 2 giải các phương trình sau. Câu A là x bình trừ 2 căn 5x cộng với 2 bằng 0. Câu B là 4x bình cộng 28x cộng 49 bằng 0. Câu C là 3x bình trừ 3 căn 2 nhân x cộng 1 bằng 0. Chúng ta đi vào giải. Phương trình thứ nhất là câu A. X bình trừ 2 căn 5 nhân x cộng 2 bằng 0. Ta nhận xét phương trình ta thấy hệ số B của nó là trừ 2 căn 5, nó chia hết cho 2, cho nên chúng ta sẽ thực hiện công thức nghiệm thu gọn để giải phương trình này. Ta bắt đầu. Hệ số A bằng 1, hệ số B bằng trừ 2 căn 5. Cho nên ta suy ra hệ số B phẩy. Ta thực hiện lấy B chia cho 2 thì được trừ căn 5. Hệ số C bằng 2. Ta tính delta phẩy bằng B phẩy bình phương trừ đi AC bằng B phẩy là trừ căn 5. Tất cả đem bình phương trừ AC là trừ 1 nhân với 2 bằng trừ căn 5 bình là 5. Trừ đi 1 nhân 2 là 2 thì kết quả là 3, lớn hơn 0. Vì delta phẩy lớn 0 nên phương trình có hai nghiệm. x1 bằng trừ B phẩy cộng căn delta phẩy trên A. Vậy bằng B phẩy là trừ căn 5. Như vậy là trừ của trừ căn 5 cộng căn delta phẩy tức là căn của 3 trên A bằng 1. Như vậy bằng trừ đi trừ căn 5 là căn 5 cộng với căn 3, mẫu là 1 ta bỏ đi. x2 bằng trừ B phẩy trừ căn delta phẩy trên A bằng trừ của trừ căn 5 trừ căn 3 trên 1 và kết quả bằng căn 5 trừ căn 3. Ta sang phần B. Phương trình là 4x bình cộng 28x cộng 49 bằng 0. Có hệ số A bằng 4, hệ số B bằng 28. Như vậy hệ số B phẩy sẽ bằng 28 chia 2 được 14. Hệ số C bằng 49. Delta phẩy bằng B phẩy bình trừ AC bằng 14 bình trừ 4 nhân 49 thì bằng 0. Vì delta phẩy bằng 0 nên phương trình có nghiệm kép. x1 bằng x2 bằng trừ B phẩy trên A, tức là bằng trừ 14 trên 4 và rút gọn bằng trừ 7/2. Ta sang phần C, phương trình là 3x bình trừ 3 căn 2x cộng 1 bằng 0. Không có hệ số A bằng 3, hệ số B bằng trừ 3 căn 2, hệ số C bằng 1. Vì B không chia hết cho 2 cho nên ta tính delta bằng B bình trừ 4AC bằng trừ 3 căn 2 tất cả bình trừ 4 nhân với 3 nhân 1. 3 bình là 9, căn 2 bình là 2, 9, 2, 18. Vậy trừ 3 căn 2 bình phương nó là 18. Trừ đi 4 nhân 3 tức là trừ đi 12 thì kết quả bằng 6, lớn hơn 0. Vì delta lớn hơn 0 nên phương trình có hai nghiệm phân biệt. x1 bằng trừ B cộng căn delta trên 2A bằng trừ của trừ 3 căn 2 cộng với căn 6 trên 2 nhân 3. Trừ của trừ 3 căn 2 là 3 căn 2 cộng căn 6 trên 2 nhân 3 là 6. x2 bằng trừ B trừ căn delta trên 2A. Như vậy nó bằng trừ của trừ 3 căn 2 trừ căn 6 trên 2 nhân 3. Vậy kết quả là 3 căn 2 trừ căn 6 trên 6. Qua bài tập 6.11 này chúng ta nhận xét thấy rằng những phương trình bậc 2 nào có hệ số B chia hết cho 2 thì chúng ta nên dùng công thức thu gọn. Còn trong trường hợp ở phần C, hệ số B không chia hết cho 2 cho nên chúng ta dùng công thức nghiệm tổng quát. Trong quá trình thực hiện các bài, thí dụ như phần A và phần B, nếu chúng ta không thực hiện tính delta phẩy, chúng ta có thể tính delta bình thường. Chúng ta sang bài 6.13. Độ cao h mét so với mặt đất của một vật được phóng thẳng đứng lên trên từ mặt đất với vận tốc ban đầu là v0 bằng 19,6 m trên giây. Cho bởi công thức h bằng 19,6 t trừ đi 4,9 t bình. Ở đó t là thời gian kể từ khi phóng, tính theo giây. Theo vật lý đại cương, nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam năm 2016.
Hỏi sau bao lâu kể từ khi phóng vật sẽ rơi trở lại mặt đất? Khi giải bài toán này như sau. Ta hiểu rằng vật chạm đất khi h bằng 0, nên ta có phương trình là 19,6t trừ đi 4,9t bình bằng 0. Ta giải phương trình bậc 2 này. Phương trình bậc 2 này khuyết c, do đó chúng ta giải bằng phương pháp đưa về phương trình tích. Lấy t làm nhân tử chung thì còn lại 19,6 trừ đi 4,9t bằng 0. Nên t bằng 0 hoặc 19,6 trừ đi 4,9t bằng 0. Ta giải phương trình 19,6 trừ 4,9t bằng 0. Thực hiện chuyển vế 19,6 sang vế phải, ta được trừ 19,6. Sau đó thực hiện chia cả hai vế của phương trình cho trừ 4,9. Thì ta được t bằng trừ 19,6 chia cho trừ 4,9. Tức là t bằng 4. Trường hợp t bằng 0 bị loại, còn trường hợp t bằng 4 thì được chọn. Ta trả lời là vậy sau 4 giây kể từ khi phóng, vật sẽ trở lại mặt đất. Bài 6.14. Kích thước màn hình TV hình chữ nhật được xác định bằng độ dài đường chéo TV truyền thống có định dạng 4/3, nghĩa là tỷ lệ giữa chiều dài và chiều rộng của màn hình là 4/3. Hỏi diện tích của màn hình TV truyền thống 37 inch là bao nhiêu? Diện tích của màn hình TV LCD 37 inch có định dạng 16/9 là bao nhiêu? Màn hình TV nào có diện tích lớn hơn? Ở đây, các diện tích của màn hình được tính bằng inch vuông. Chúng ta sẽ xét hai trường hợp TV truyền thống và trường hợp TV LCD. Đi tính diện tích của từng hình. Bề mặt của nó là hình chữ nhật, do đó muốn tính diện tích hình chữ nhật ta cần biết chiều dài và chiều rộng. Bây giờ chúng ta đi vào cái hình 1 là TV truyền thống. Nếu ta gọi chiều rộng của màn hình chữ nhật này đặt tên là AB và có chiều rộng là x, thì cái chiều dài của nó sẽ là 4/3x, chính là AC. Từ đó chúng ta có thể sử dụng định lý Pythagore là tổng bình phương hai cạnh góc vuông thì bằng bình phương cạnh huyền. Thì từ đó chúng ta lập được phương trình là x bình cộng 4/3x tất cả bình, nó sẽ bằng 37 bình. Đã tìm được x thì chúng ta sẽ tìm được chiều rộng, sau đó chúng ta tìm chiều dài là 4/3x. Từ đó chúng ta sẽ đi tính được diện tích của màn hình. Bây giờ chúng ta sẽ bắt tay vào làm từng phần một. Thứ nhất là phần TV truyền thống. Ta gọi chiều rộng của TV truyền thống là AB bằng x, đơn vị là inch, điều kiện là x lớn hơn 0. Thì chiều dài AC là 4/3 nhân với x, đơn vị là inch. Tam giác ABC vuông tại A nên AB bình cộng AC bình bằng BC bình theo định lý Pythagore. Ở đây ta thay thì được là x bình cộng 4/3x tất cả bình bằng 37 bình. X bình ta coi là 9/9 x bình cộng với 4/3x tất cả bình chính là 16/9 x bình bằng 37 bình là 1369. Thực hiện thu gọn vế trái thì ta được là 25/9 x bình bằng 1369. Từ đó suy ra x bình bằng 1369 chia cho 25/9, tức là bằng 1369 nhân 9/25. Kết quả bằng 12.321 phần 25. Suy ra x1 bằng căn thức bậc 2 của 12.321 phần 25 và bằng 111/5. x1 bằng 111/5 là số dương cho nên chúng ta chọn. Còn x2 bằng số đối của nó là âm 111/5 thì ta loại. Vậy chiều rộng TV truyền thống là 111/5 inch. Nên ta suy ra chiều dài TV truyền thống là 4/3 nhân với 11/5 inch. Do đó diện tích màn hình nó là hình chữ nhật nên bằng chiều dài nhân chiều rộng, vậy bằng 111/5 nhân với 4/3 rồi nhân tiếp với 111/5. Kết quả bằng 657,12 inch vuông. Tiếp theo chúng ta đi tính cái diện tích màn hình TV LCD. Vậy chiều rộng TV LCD là ED bằng x inch, điều kiện là x lớn hơn 0 thì chiều dài là 16/9 nhân x, đơn vị là inch. Tam giác DEF vuông tại D nên DE bình cộng DF bình bằng EF bình theo định lý Pythagore. Hay x bình cộng 16/9 x tất cả bình bằng 37 bình. X bình ta coi là 81/81 x bình cộng với 256/81 x bình bằng 1369. Suy ra x bình bằng 1369 chia cho 337/81 bằng 1369 nhân 81/337 bằng 110.889 phần 337. Suy ra x1 bằng căn bậc 2 của phân số là 110.889 phần 337, nó xấp xỉ 18,14 thì con số này là số dương nên ta chọn. Và x2 bằng số đối của nó bằng trừ 18,14 thì ta loại.
Như vậy chiều rộng của TV LCD xấp xỉ 18,14 inch và chiều dài là 16/9 nhân với 18,14 inch. Do đó diện tích thì bằng chiều dài nhân chiều rộng, tức là chúng ta lấy 18,14 nhân 16/9 nhân với 18,14 và xấp xỉ bằng 584,99 inch bình phương. Ta đi so sánh hai cái diện tích này. Vì 584,99 nhỏ hơn 657,12, suy ra TV truyền thống có diện tích lớn hơn TV LCD. Bài 6.15. Một mảnh vườn hình chữ nhật có chiều rộng ngắn hơn chiều dài 6 m và có diện tích là 280 m². Tính các kích thước của mảnh vườn đó. Thì đây là một bài toán giải bài toán bằng cách lập phương trình. Ta gọi chiều rộng mảnh vườn hình chữ nhật là x mét, điều kiện là x lớn hơn 0. Vì chiều rộng ngắn hơn chiều dài 6 m cho nên chiều dài của mảnh vườn hình chữ nhật là x cộng với 6 m. Diện tích của hình chữ nhật là 280 m² nên ta có phương trình lấy chiều rộng x nhân với chiều dài x cộng 6 thì bằng diện tích là 280. Ta đi giải phương trình này. Thực hiện giải phương trình này. X nhân x cộng 6 là x bình cộng 6x, chuyển vế 280 sang hình trừ 280 bằng 0. Đây là phương trình bậc 2. Có hệ số A bằng 1, hệ số B bằng 6 là chẵn, cho nên chúng ta tính B phẩy bằng 6/2 được 3, còn C bằng trừ 280. Từ đó chúng ta tính delta phẩy bằng B phẩy bình trừ AC bằng 3 bình trừ đi 1 nhân với âm 280. Vậy kết quả nó bằng 289 lớn hơn 0. Ta tính căn delta phẩy bằng căn 289 bằng 17. Vì delta phẩy lớn hơn 0 nên phương trình có hai nghiệm phân biệt. x1 bằng trừ b phẩy cộng căn delta phẩy trên a, vậy nó bằng trừ 3 cộng 17 trên 1 và bằng 14. Còn x2 bằng trừ b phẩy trừ căn delta phẩy trên a, vậy bằng trừ 3 trừ 17 trên 1. Vậy kết quả bằng trừ 20. Thì số x1 bằng 14 nó thỏa điều kiện đề bài là nó lớn hơn 0 cho nên ta chọn. Còn x2 bằng âm 20 nó không thỏa điều kiện cho nên ta loại. Vậy chiều rộng mảnh vườn hình chữ nhật là 14 m, còn chiều dài mảnh vườn hình chữ nhật là 14 cộng 6 bằng 20 m. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.